So we can sit in a comfortable meditation posture. Mời quý vị vào tư thế ngồi thiền thoải mái. Okay, so as we are sitting in a comfortable meditation posture with the back erect, eyes cast down, we'll keep the eyes a little bit open. We can make the first determination in our minds voicelessly. Khi đã vào tư thế ngồi thiền thoải mái với lưng dựng thẳng, mắt nhìn xuống và mắt hơi mở, ta có thể có sự quyết tâm lần đầu tiên thầm lặng trong tâm. From now on for 15 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Từ nay trong vòng 15 phút, tôi sẽ thiền trên các bó cơ và lan tỏa tâm từ mà không di chuyển. From now on for 15 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Từ nay trong vòng 15 phút, tôi sẽ thiền trên các bó cơ và giải tâm từ mà không di chuyển. From now on for 15 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Từ nay trong vòng 15 phút, tôi sẽ thiền trên các bó cơ và giải tâm từ mà không di chuyển. And with that determination, we can gently, lovingly notice the flat piece of flesh at the top of the head. We allow it to be heavy and changing. Với sự quyết tâm ấy, ta hướng tâm quan sát sự chú ý lên phần thịt nơi đỉnh đầu, ta cho phép nó được nặng và luôn biến đổi. And in this manner, we continue to the forehead. Cùng cách ấy, ta tiếp tục với phần trán, Eyes, mắt, nose, mũi, lips, môi, chin, cằm, cheeks, má, ears, tai, back of the head, đằng sau đầu. and we allow all of the muscles and flesh throughout the head to be heavy and changing. Và ta cho phép toàn bộ phần cơ, thịt nơi đầu được nặng và luôn biến đổi. And we continue to the neck, Ta tiếp tục với phần cổ, shoulders, vai, arms,
cánh tay trên, elbows, khuỷu tay, forearms, cánh tay dưới, wrists, cổ tay, palms, lòng bàn tay, fingers, các ngón tay, tips of fingers, đầu các ngón tay, chest, ngực, abdomen, bụng, back, lưng, and we allow all of the muscles and flesh throughout the upper part of the body to be heavy and changing. và ta cho phép toàn bộ phần cơ, thịt nơi thân trên được nặng và luôn biến đổi. And we continue to the buttocks, Ta tiếp tục với phần mông, thighs, đùi, knees, đầu gối, calves, bắp chân, heels, gót chân, soles, lòng bàn chân, toes, các ngón chân, tips of toes, đầu các ngón chân, and we allow all of the muscles and flesh throughout the body to be heavy and changing. và ta cho phép toàn bộ phần cơ, thịt nơi toàn thân được nặng và luôn biến đổi. And we can consider the other parts of the body as changing and unreliable. Và ta có thể xem xét những bộ phận khác nơi thân, chúng cũng thường xuyên thay đổi và không đáng tin cậy. Such as the heart, lungs, liver, intestines, bones, skin, blood, sweat, fat, and all others. Như tim, phổi, gan, ruột, xương, da, máu, mồ hôi, chất béo và những phần khác. And now we can look at the mind and see the causes, the conditions for thoughts that arise there. Và bây giờ ta quan sát tâm và nhìn xem đâu là những nguyên nhân khiến cho những suy nghĩ khởi sinh.
And when we have accepted the nature of impermanence and unsatisfactoriness in the body and the mind, we may have achieved peace. Và khi đã chấp nhận được bản chất vô thường và bất tại nguyện nơi thân và tâm, ta có thể có được sự bình an. So when we have developed our peace, we can share it with other living beings. Khi đã phát triển được sự bình an, ta có thể chia sẻ sự bình an ấy với những chúng sinh khác. We can allow all living beings in our room to enjoy at least as much peace as we are enjoying ourselves. Ta có thể cho phép tất cả những chúng sinh trong căn phòng nơi ta đang ngồi được tận hưởng ít nhất là sự bình an như ta đang có. So we can wish in our minds voicelessly, may all beings in this room be in peace. Và ta có lời nguyện thầm trong tâm, nguyện cho tất cả những chúng sinh trong căn phòng này được bình an. And we can gradually expand our thoughts of loving kindness. Và ta từ từ mở rộng tâm từ. May all beings in this building be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trong tòa nhà này được bình an. May all beings in this city or village be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trong ngôi làng hay thành phố này được bình an. May all beings in this country be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trên đất nước này được bình an.
May all beings on this continent be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trên châu lục này được bình an. May all beings on this planet be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh trên hành tinh này được bình an. May all beings, including me, be in peace. Nguyện cho tất cả các chúng sinh, bao gồm cả tôi, được bình an. Now, because the time for this sitting is finished, we'll make the last determination in our minds voicelessly. Bây giờ thời thiền chung đã hết, ta có sự quyết tâm lần cuối thầm lặng trong tâm. From now on, I will always be mindful and shine with loving kindness. Từ nay tôi sẽ luôn có chánh niệm và lan tỏa tâm từ. From now on, I will always be mindful and shine with loving kindness. Từ nay tôi sẽ luôn có chánh niệm và lan tỏa tâm từ. From now on, I will always be mindful and shine with loving kindness. Từ nay tôi sẽ luôn có chánh niệm và lan tỏa tâm từ. And with that determination, we can gently, lovingly change, mindfully, slowly change the way of our sitting. Với sự quyết tâm ấy, ta từ từ thay đổi tư thế ngồi trong chánh niệm. And let's take one more minute, during which we will be in the present moment, observing the peace we gained in meditation. Và hãy dành ra thêm 1 phút để quan sát sự bình an mà ta có được qua thời thiền ở thời khắc hiện tại.
Namo Tassa Bhagavato Arahato Sammāsambuddhassa. So today I will explain to you something about determination. Hôm nay tôi sẽ giải thích về sự quyết tâm. Mhm. So in the commentaries, we learned that there are 5 kinds of masteries which you develop after you have achieved a jhana. 5 kinds of masteries. Yes, that's right. Trong bản chú giải có ghi là có 5 cái sự thành thục mà ta cần phải phát triển sau khi mà ta đạt được tầng định đầu tiên. Okay, so these 5 masteries are very important if you want to move from the first jhana to the second jhana. 5 sự thành thục này là rất quan trọng nếu mà ta muốn chuyển từ tầng định thứ nhất sang tầng định thứ hai. They also serve to check whether you have a jhana. Và 5 sự thành thục này cũng giúp để kiểm tra xem là thực sự ta có chứng được tầng định đầu tiên không. So the question could be, well, then if they serve to check whether you have a jhana, then how can you train them after you got jhana? So on one hand, some monks believe that these 5 masteries should be there after you have achieved jhana, and some others, the scriptures, suggest that you develop them after you have achieved jhana. Do you understand me? So one side believes that you already have these 5 when you have achieved jhana the first time. And the scriptures say that you need to develop these 5 after you have achieved jhana for the first time. Yes. Bây giờ câu hỏi nảy sinh là nếu như mà nó giúp ta kiểm tra là liệu ta đã có định hay chưa thì việc gì mà ta lại cần phải luyện tập nó sau khi ta có định nữa. Tức là ở đây có 2 cái trường phái, có 2 cái trường phái, một bên thì lập luận, một bên thì một số vị tỳ khưu tin rằng là khi mà ta có được tầng định thì lúc đó là ta đã phải có được 5 cái sự thành thục này rồi. Còn một trường phái thứ hai thì họ tin là 5 cái trường phái này sẽ được phát triển sau khi mà ta có tầng định. So I think that it doesn't matter at all, because if you simply can start training in these 5, then that's good. There is no loss in training these 5. Tôi thì nghĩ là cái thời điểm có 5 cái điều này cũng không quan trọng. Nếu mà bạn có thể bắt đầu luyện tập 5 cái sự thành thục này thì sẽ là tốt thôi, chẳng mất mát gì cả. So the first mastery is called avajjana, and I want an accurate translation. So the first mastery is the ability to reflect, to observe, to see that you have all of your 5 factors of jhana. Cái sự thành thục đầu tiên là avajjana, đó là cái khả năng mà có thể quán chiếu, khả năng quan sát và khả năng
khả năng có thể nhìn thấy là liệu ta đã có 5 cái yếu tố của định chưa? So in this case, it seems that you would be able to notice that you have there the applied thought, sustained thought, joy, happiness, and one-pointedness. Có vẻ như là ở đây nói đến là việc ta có thể áp dụng tâm không, có nhất tâm không. Có vẻ là ta có nhận thấy là liệu ta có những suy nghĩ không và có sự nhất tâm không? All right. So first, when you meditate, if you meditate on the in the deeper level of loving kindness, and you feel that maybe this is jhana, maybe this could be jhana, then notice, check whether you have these 5 factors of jhana: applied thought, sustained thought, then joy, happiness, or smoothness, and then the one-pointedness. Nhung ơi Nhung, I should ask Nhung for the correct, we have some Chinese root for those specific words. Năm thiền chi ấy chị. Là gì nhỉ? Tâm tứ hỷ lạc định. Vậy khi nào mà ta hành thiền sâu vào cái phần thiền tâm từ thì và ta cảm thấy là có thể là ta đã có định rồi, thì ta sẽ kiểm tra xem ta có đủ 5 thiền chi không, là tầm, tứ, hỷ, lạc, định. Did you say you have Chinese words for that? The Chinese Vietnamese word, because our language is borrowed lots of words from Chinese, and it is more academic, more formal, nicer ways. Will the other people understand? Yes, because when the monks translate, they use, if there is a Chinese Vietnamese root, they would use such words. Okay, as if you say so. All right, so then the next the next mastery is the entrance. So whenever you want, you can enter your deep level of concentration. Lúc nãy ngài cũng hơi ngạc nhiên là mình lại dùng các cái từ gốc Trung Quốc ấy. Ngài cũng có thể hiện cái sự ngạc nhiên. Cái thứ hai là cái khả năng bước vào, có nghĩa là khi ta muốn thì ta có thể bước vào định sâu. Dễ dàng nhập thiền đó chị. Then you are able to decide. That's the determination. You are able to make the determination how long time you will stay in that attainment. Và ta có thể dễ dàng có được cái sự quyết tâm là ta sẽ ở trong cái thiền đó trong bao lâu. Then the fourth mastery is the ability to exit your deep attainment of jhana at the time when you decided according to your determination. Và cái thứ tư đó là cái khả năng mà ta có thể thoát ra được khỏi cái định, thoát ra được khỏi cái jhana đó khi mà ta có sự quyết tâm. Thì theo cái sự quyết tâm của ta có thể thoát được nếu ta muốn. And finally, it is the ability to finally, it is the ability to reflect after you exit from your practice, from your attainment, to reflect on what actually happened during your practice. Và cuối cùng đó là cái khả năng khi mà ta kết thúc cái thời tu tập đó thì ta có khả năng quán chiếu lại là điều gì đã xảy ra trong cái thời tu tập vừa qua.
So these are 5 qualities that you need to gradually train if you want to achieve a reliable attainment of jhana. Và đây là 5 cái phẩm chất mà chúng ta sẽ phải thực tập và huấn luyện bản thân nếu mà ta muốn đạt được những cái thành tựu ở trong định một cách đáng tin cậy. So as you can see, determination is a quality. It's a skill that you need to develop in order that you can master your jhana and move on. Như thế ta có thể thấy là sự quyết tâm là một cái phẩm chất, là một kỹ năng mà ta có thể cần phải phát triển nếu như mà ta muốn tiếp tục phát triển các cái định của mình. You need to develop these 5 masteries for each and every jhana before you move to the higher jhana. Ta phải phát triển được 5 cái sự thành thục này đối với mỗi tầng định để trước khi mà ta chuyển lên tầng định tiếp theo. But determination is also important for vipassana. Nhưng mà sự quyết tâm thì cũng quan trọng đối với cả thiền quán. First of all, because jhanas provide you with a calm, peaceful, open, controllable mind, which you can then use to observe reality as it is. Determination is also important after you achieve enlightenment. Khi mà cái tầng định thì nó giúp cho tâm ta được bình tĩnh, bình an và ta kiểm soát được tâm để mà ta nhìn thấy được thực tại như là thực tại, và thì cái sự quyết tâm này lại rất là cần thiết ngay cả sau khi mà ta đã chứng được thánh quả. So when you have achieved enlightenment, you may get the power to enter the fruition, to enter fruition. That is the ultimate goal of your practice. That you can check, that you can enter. You cannot experience it. That's the point. So you can enter it before you die, so you can enjoy, so to speak, you can enjoy the fruits of your path toward enlightenment. Nếu mà ta chứng được thánh quả thì ta sẽ có cái năng lực để bước vào quả, ta sẽ có thể bước vào quả, và đây là cái mục tiêu tối thượng trong cái sự tu tập của chúng ta, đó là ta có thể bước vào được quả, ta có thể kiểm tra bằng cách là ta có thể bước vào được quả và tận hưởng quả, đắc quả. Ta có thể đắc quả trước khi mà ta chết, thì và ta có thể tận hưởng cái quả đó, thì tận hưởng quả của con đường tu tập đến niết bàn của ta. So then you need to make the determination if you want to enter the fruition, or if you want to enter the attainment of cessation, nirodha samapatti, then it is necessary to make a determination in the beginning of your sitting. Vì thế ta cần phải có sự quyết tâm để mà ta có thể đắc quả, hoặc là để ta đạt được diệt đế thì ta cần phải không phải đắc quả và hoặc là đạt được cái sự chứng ngộ, hoặc là nhập cái tầng thiền diệt thọ tưởng định. Nirodha Samapatti. Did you mention Nirodha? Yes. Nirodha Samapatti. Thì ta có thể đắc quả hoặc là đạt được diệt thọ tưởng định. Nhập thiền diệt thọ tưởng định. Yes. So we are already talking about how to determine the entering the fruition, entering the Nirodha Samapatti in a different talk.
But I would like to point out also the fact that you need to be very clear about your meditation practice. And that is the third of the clear comprehensions, of the four clear comprehensions that bind with mindfulness. So if you want to be mindful, then you need to be mindful, and you also need to have the four parts of clear comprehension. And the third one is the clear understanding of your meditation practice. Bốn sự tỉnh giác hả chị? Trước đây thì tôi đã nói về cái sự quyết tâm sẽ đưa ta đến với quả và giúp ta nhập diệt thọ tưởng như thế nào rồi, nhưng đó là trong một bài nói khác. Bây giờ thì ta sẽ nói về cái sự quyết tâm thì sẽ giúp ta có được sự tỉnh giác, và ta có thể có được những sự tỉnh giác liên quan đến chánh niệm. Và sự tỉnh giác đầu tiên đó là hiểu rõ về phương pháp thiền mà ta đang thực hành. So this is part of your determination. In the beginning of every sitting, every walking session, you make the determination from now on for 60 minutes, I will meditate on loving kindness without any movement. When you make this determination, you are clear about what will be your practice during the time. Trước mỗi thời thiền thì ta sẽ có cái sự quyết tâm, dù là thiền ngồi hay là thiền đi, là ta sẽ trong bao nhiêu phút đó ta sẽ thiền với tâm từ và không có sự dịch chuyển. Thì như vậy là ta có thể rõ ràng về cả thời gian và cả về phương pháp. All right. So I would like to know who of you makes determination in the beginning of every of your meditation session. Bây giờ tôi muốn biết ai trong số các bạn có sự quyết tâm trong tất cả các thời thiền lúc ban đầu, khi bắt đầu vào tất cả các thời thiền thì ai có sự quyết tâm? So if you make determination in the beginning of every session, sitting, walking, then please raise your hand. Nếu như bạn có cái sự quyết tâm ngay từ đầu tất cả các thời thiền, cả thời thiền ngồi lẫn thời thiền đi, xin hãy giơ tay lên ạ. Oh, may thou learn to raise your hand. That's nice. Cô Thảo đã biết giơ tay rồi ạ? Okay. Sounds good. Rất là tốt ạ. Nice, very well. So, Vu Như Hào, what is your determination that you take in the beginning of every session? Anh Vũ Như Hảo, cái quyết tâm đầu mỗi thời thiền của anh như thế nào ạ? Anh Vũ Như Hảo. Anh Vũ Như Hảo, bật tay lên ạ. Nghe được chưa ạ? Dạ, dạ. Thì Đầu mỗi thời quyết tâm là từ phút này đến 60 phút tiếp theo tôi sẽ ngồi thiền, quan sát bó cơ, giải tâm từ mà không hề dịch chuyển. Thường là như vậy. Mình nghĩ trong đầu như vậy. Usually, my determination is from now on to 60 minutes. I will radiate on muscles and radiate loving kindness. I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Excellent. This is the perfect determination, how it should look like. Then Nhật Viên. Tuyệt vời ạ, quyết tâm như thế là chính xác rồi ạ. Cô Nhật Viên ạ. Yes. Devante, I also con cũng kể từ giờ phút này cho đến trong vòng 1 tiếng nữa tôi sẽ ngồi thiền quan sát các bộ cơ và quan sát sự bất tịnh về 32 thể trượt mà không có sự dịch chuyển không có sự bất kỳ dịch chuyển nào của thân. From now on to 60 minutes,
I will meditate on muscles and the responsiveness of the body without any movement. Yes, perfect. Thank you very much. Vân Viết. Anh Võ Văn Việt ạ. Dạ, con quyết tâm trong vòng 60 phút thực hành thiền quan sát cơ, quan sát sự bình an và rải tâm từ. In Không có sự dịch chuyển. In 60 minutes, I will meditate on muscles, observe peace, and radiate loving kindness without any movement. Yes, thank you very much. Trang Vi. Trang Vi. Trần Vi. Trang Vi đi chị. Chị quyết tâm như nào? Dạ, em quyết tâm là từ giờ trở đi trong vòng 30 phút tôi sẽ ngồi thiền quan sát các bó cơ mà không có sự dịch chuyển nào ạ. From now on to the next 30 minutes, I will meditate on muscles without any movement. So you meditate only on muscles still? Thế là thiền mỗi trên bó cơ thôi ạ? Và sau đó giải tâm từ nữa. No, after muscles, I radiate loving kindness. But did you include loving kindness into your determination? Nhưng mà trong cái quyết tâm đầu tiên mình có nói đến phần tâm từ không? Yes, I do. Từ đầu chị phải nói cả câu chứ. Okay, so say it again. Chị nói lại đầy đủ cái quyết tâm của chị nào. Từ giờ trở đi trong vòng 30 phút, tôi ngồi thiền quan sát các bó cơ mà không có sự cử động nào. Sau đó tôi giải tâm từ ạ. From now on to the next 30 minutes, I will meditate on muscles without any movement, and after that, I will radiate loving kindness. It is good to group the kinds of practice that you do together. So it would be from now on for 60 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Ở đây mình cần phải nhóm các cái phương pháp thiền của mình lại thành một cụm. Thế còn cái phần không có sự dịch chuyển là ở riêng, còn cái thì mình phải nói là từ nay trong vòng 30 phút tôi sẽ thiền trên các bó cơ và giải tâm từ mà không có sự dịch chuyển. Hai cái phương pháp mình phải nhóm vào liền với nhau. Okay. Right. Việt Nam Trần Lan. Trần Lan ạ. Chị Trần Lan. Chị Bante. Dịch cho chị nha. Dạ. Kể từ giờ phút này đến 60 phút nữa, tôi sẽ quan sát các bó cơ và 32 thể trượt. Quan sát các bó cơ và rải tâm từ đến chúng và quan sát 32 thể trượt. Chị nói lại ạ. Kể từ giờ phút này đến 60 phút, tôi sẽ quan sát các bó cơ và rải tâm từ đến chúng và quan sát 32 thể trượt. From now on to the next 60 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness to them, and then I will observe the 32 repulsiveness parts of the body. If you meditate on repulsiveness on the body, then I would suggest that you meditate on loving kindness separately 1 hour in the morning, and then the remaining 5 or more hours you meditate only on repulsiveness of the body without any loving kindness practice. Nếu mà chị quan sát thể trược thì cái sự tư vấn của thiền sư đó là mình dành ra 1 giờ sáng và thiền một cái thời thiền 1 giờ sáng quan sát tâm từ riêng, và sau đó thì 5 thời thiền tiếp theo là mình quan sát thể trược thôi, mình không quan sát tâm từ và các thời thiền đó. So the determination should never mix up both of them. So you will have 1 hour from now on for 60 minutes. I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. And then the remaining all time, you will have from now on
For 60 minutes, I will meditate on muscles and repulsiveness of the body without any movement. Tức là trong các cái sự quyết tâm thì mình sẽ không lẫn lộn các phương pháp như vậy. Lúc nãy Ngài nói là một cái thời thiền buổi sáng riêng ra ấy, là chuyên về thiền tâm từ, thì cái quyết tâm của cái thời thiền này sẽ là từ nay trong vòng 60 phút tôi sẽ thiền trên các bó cơ và giải tâm từ mà không di chuyển. Thế còn các cái thời thiền mà quan sát thể trược nơi thân ấy, thì cái quyết tâm của mình lại khác, lại là từ nay trong vòng 60 phút tôi sẽ thiền trên các bó cơ và các thể trược nơi thân mà không di chuyển, không trộn lẫn. Okay. Thank you. Ratana chú bảo. Dạ, cô Diệu bảo ạ. Bạch Ngài, con trước khi vào thời thiền, con sẽ nguyện trong tâm. Từ giờ đến 60 phút tới, tôi sẽ hành thiền quan sát bó cơ và giải tâm từ mà không có sự dịch chuyển. From now on to the next 60 minutes, I will radiate on muscles and I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Okay, very well. July. July ạ. Mời chị July. Thì mở mic đi chị. Dạ rồi. My determination would be from now on I will meditate for 30 minutes and radiate loving kindness to 5 objects without any movement. Okay, very well. Vũ Đình Trúc. Anh Vũ Đình Trúc ạ. Anh Trúc mở mic lên ạ. Con cái câu đó là từ giờ cho tới 30 phút, 45 phút, 60 phút tôi sẽ thực hành quan sát các bó cơ và rải tâm từ cho 5 người trung tín. Tôi sẽ thiền trên các bó cơ và giải tâm từ cho 5 người trung tín. Đủ, thế thôi ạ? Gì nữa ông anh ơi? Đúng rồi con. Cho 5 người trung tín, thế thôi đúng không? Vâng, đúng rồi. From now on to the next can be 30, 45 or 60 minutes. I will meditate on muscles and radiate loving kindness to 5 mutual people. Does he add there without any movement? Anh có thêm cái vế mà không có sự dịch chuyển. Có. Đằng sau mà không hề di chuyển. Yes, but he didn't say it at first. Without any movement, yes, Bante. Okay. So, Metta, how do you determine? Cô Thảo ạ. Cô Thảo ơi, cô quyết tâm như nào nhỉ? I am muted. Cô cũng như thế, kể từ bây giờ trong 60 phút tới tôi sẽ quan sát bó cơ và giải tâm từ mà không có sự dịch chuyển. Như thế. From now on to the next 60 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Excellent, thank you. Ngọc Nhu. Ngọc Nhu ạ. Ngọc Như ạ. Dạ, thưa trước khi ngồi thiền thì con có đọc 4 câu kệ là nguyện cho con đi mãi không dừng lại giữa đường đến tuyệt đối vô biên tâm đồng tâm chư Phật. Vậy sau đó thì con đọc câu nguyện ngồi từ giờ tôi sẽ ngồi thiền từ giờ cho đến 60 phút sau, quan sát các bó cơ, quan sát sự bình an, rải tâm từ và không có sự dịch chuyển ạ. Tự quan sát bó cơ này, quan sát sự bình an, rải tâm từ mà không có sự dịch chuyển. Cô đọc lại 4 câu kệ qua chậm chậm ạ. Nguyện cho con đi mãi làm sao? Dạ, mà không dừng lại. Nguyện cho con đi mãi không dừng lại giữa đường đến tuyệt đối vô biên tâm đồng tâm chư Phật. Tâm đồng tâm chư Phật à? Dạ. At the beginning, she would read a verse of 4 sentences. May I go without stop on the path to Buddhahood. Yes. The meaning of the 4, it is like a verse with 4 sentences. The meaning is, may I go without stopping in the middle of the way towards Buddhahood. And then she will add the determination.
from now on to the next 60 minutes, I will observe muscles, observe peace, and radiate loving kindness without any movement. Okay, that's fine. Tâm An Hoa. Thế ổn quá. Tâm An Hòa. Cũng trước khi Oh, we cannot hear you. I think you need to come closer to the microphone. Cô lại gần cái mic một chút cô. Dạ. Yes, that's fine. Dạ. Trước khi giờ ngồi thiền của con, bao giờ con cũng niệm câu niệm Phật là Namo Tassa xong rồi 3 lần. Sau đó thì con nói rằng là kể từ giờ phút này cho tới 15, 30 hoặc 60 phút con sẽ thực hành thiền trên các quán các bó cơ và thân không di chuyển và giải tâm từ. Cái gì trước cô ơi? Thân không di chuyển trước hay giải tâm từ trước? Không di chuyển, giải tâm từ ạ. Kể từ giờ phút này tôi quan sát các bó cơ và giải tâm từ và thân không di chuyển ạ. I start every session with the Namo Tassa sentence for 3 times, and then from now on to the next 15 or 30 or 60 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. I think I didn't pay attention. Can you please repeat it? She would start every session with the sentence Namo Tassa for 3 times, and then she makes the determination from now on to the next 15 or 30 or 60 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. I see. So I would suggest that you try to avoid this variation as much as you can, because the more variation you have, the more vague is your determination. So the determination is there, it is fine, it is nicely limited, that's all good, but we want to make it sharper so that we know exactly what we want, so that things happen exactly what as we want them. You can create like this, like a choice, but I would suggest that you train yourself in reducing that choice to one only. Thiền sư thì nghĩ rằng là mình nên tránh các cái biến thể của cái sự quyết tâm này, bởi vì mình mà càng biến thể nhiều thì cái quyết tâm của mình nó càng bị mờ nhạt đi. Cái mình muốn ở đây đó là mình có một cái sự quyết tâm mà quyết tâm nó rất là sắc bén, thì mình cũng có thể có những sự lựa chọn của mình, nhưng mà thiền sư nghĩ là mình chỉ nên có một sự lựa chọn thôi. Okay, you can make this choice, that there's no problem, but try to reduce it as much as possible. The choice, you mean speaking a verse or something? 15 or 30 or 45, as she's making, yes. So these are options that she's giving to her mind to choose from. So then she's actually giving some power to her mind from herself. You know, that is not bad, but I would suggest that she trains herself in being perfectly clear what she wants. Yes. Cô ơi, tức là nhá, đầu thời thiền ấy thì mình nói là từ nay trong vòng 15 hoặc 30 hoặc 60 phút, hay là cô định thiền bao nhiêu thì cô chỉ nói một cái đó thôi ấy. Cô hả? Có thể là khi con ngồi 60 phút thì con sẽ nói là 60 phút tới con sẽ No, actually she's not giving choice. If she decides to sit 60 minutes, she would just only say from now on to the next 60 minutes. Okay. So I see that the people are juggled. So I do not. Then I don't know whether I asked the next person or whether I haven't asked yet. Okay. So next, to be. Dạ, đến cô Từ Bi ạ. Dạ, Devante, con trước khi vào thời thiền con nguyện từ giờ phút này tôi hạ quyết tâm trong vòng 60 phút tới tôi quan sát trên các bó cơ và quan sát 32 thể trượt mà không hề có sự vi chuyển. Mong Phật. She would make a determination. Now I make the determination from now on to the next 60 minutes. I will meditate on muscles and the repulsiveness without any movement.
Okay, very well. Dạ. Did we already ask Đức Huệ? Cô Từ Bi ra tốt ạ. Còn Đức Huệ mình đã hỏi chưa ạ? Dạ, thank you Bante. Chưa. No, not yet Bante, not yet Đức Huệ. Dạ, em dịch lại cho chị. Dạ. Con trước khi vào thời thiền thì con con nói rằng là trong vòng 30 phút tôi ngồi yên tĩnh giải tâm từ đỉnh đầu xuống 10 ngón chân, nguyện cho tôi và 5 người trung tín bình an, thì con đọc tên 5 người họ ra và con nói nguyện từ nay trong vòng 30 phút. Trong vòng 30 phút con ngồi yên tĩnh thiền giải tâm từ đỉnh đầu xuống 10 ngón chân. Nguyện cho con và 5 người trung tín bình an, thì con đọc tên 5 người ra và con nói nguyện bình an. Cái gì từ đỉnh đầu đến gót chân nhỉ chị nhỉ? Ngồi yên. Thiền giải tâm từ đỉnh đầu xuống 10 ngón chân. Okay. From now on to the next 30 minutes, I will sit without any movement, radiate loving kindness from the top of my head to the tip of my 10 toes, and wish myself and the 5 neutral people be in peace, and I name those 5 people. And does she mention without any movement? Yes. I will sit without any movement to radiate loving kindness into the. I see. I worry that her determination is a little bit too long, and later she may be bored by saying it so long like that. The simpler, the better. If she understands it, then it's enough. Cái Ngài lo là cái câu của cô ấy có vẻ hơi dài, thì giờ về sau mình sẽ bị chán ấy. Nên là mình quyết tâm của mình càng đơn giản thì càng tốt ấy. So sorry Bante, I would like to make clarification, because when you mention choice, they may think that it is not a good idea to add the verse or Namo Tassa in the beginning. So yes, because when they say from now on to the next 15, 16 or 30 minutes, they do not include in all in one sentence. That choice is according to each session. They will put only choice of time for it. Yes, but she was talking about observing muscles from the top of the head to the tips of the 10 toes. So that's not necessary. She could just say meditation on observing muscles. Yeah. No, I'm not talking about this one. I'm talking about because a couple of people earlier, you said that we shouldn't have much variation. Do you remember a few minutes ago? Yes, do not worry about the other people. Now we are talking about trong hiện tại chị ơi. Tới người tiếp theo ạ. Cô Huệ, cái câu của cô càng đơn giản càng tốt, đừng quá dài dòng ấy cô. Dạ. Nó rườm rà chi tiết cũng không cần thiết ạ. Dạ chị Huệ ạ. Dạ. Okay. Trước khi con hành thiền thì con nguyện làm từ bây giờ cho đến 30 phút nữa tôi sẽ hành thiền quan sát các bó cơ và đại tâm từ và cố gắng không có sự di chuyển. From now on to the next 30 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness, and I will try not to make any movement. Okay, that's fine. Tin Han? Okay. Như ngài gọi Tịnh Hạnh đúng không? Ngài gọi cô Tịnh Hạnh đúng không? Hay là cô Tịnh Hạnh? Cô Tịnh Hạnh ơi. Dạ. Cô là từ giờ trở đi trong vòng 30 phút tôi sẽ quan sát các bo cơ và quan sát các thể trược trên thân này mà không có sự dịch chuyển nào. From now on to the next 30 minutes, I will meditate on muscles and the repulsiveness of the body without any movement. Okay, very well. Chị là Vati nhé. Cô Nhi ạ. Dạ, nói cho bà nói trước thôi. Dạ. Ở buổi sáng một lần trong ngày, từ giờ phút này trong vòng 60 phút tôi sẽ quan sát các bó cơ, rải tâm từ mà không có sự dịch chuyển. 5 lần
Còn lại tôi nguyện từ giờ phút này trong vòng 60 phút tôi sẽ quan sát được thể trượt mà không có sự dịch chuyển. For one session in the morning, from now on to the next 60 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. In the next 5 sessions, in the other 5 sessions, the determination is from now on to the next 60 minutes, I will meditate on the repulsiveness parts of the body without any movement. Can you please repeat the first one? The first one is from now on to the next 60 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Okay, very well. Thank you. And that was Nansona. Can we have the determination of Silavatini? Bây giờ là của cô đấy là cô Nhi ạ. Dạ, từ giờ trở đi trong 60 phút tôi sẽ quan sát các bó cơ và lan tỏa tâm từ mà không có sự dịch chuyển. From now on to the next 60 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. Excellent. Thank you. Tam Nhung. Cô Thẩm Nhung ạ. Cô Thẩm Nhung có đó không cô ơi? Chị ơi, chị Jessica ơi. Chị ơi, chị đâu rồi? Alo. Chị nói Bante luôn đi. Chị nói tiếng Việt nha. Từ giờ cho đến 30 phút nữa tôi sẽ ngồi thiền, quan sát các bó cơ và giải tâm từ trong chánh niệm mà không có sự dịch chuyển. From now on to the next 30 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness in mindfulness without any movement. Okay, that's fine. So please everyone remove your Zoom hand. Mời mọi người bỏ tay xuống. Okay. And now I would like to ask who has a meditation clock. Either you use phone or you use some kind of meditation clock that you keep in front of you so that you see the clock. Why? Because you keep your eyes open, you always see the clock in front of you. You have it a little bit to the side. So sometimes, so you have to look a little bit to the side to see what's the time. And then you return your sight in front of yourself. But you need to have a clock in front of you, a little bit to the side, so that you can always check the time, whether your first neutral person is finished or the second one is finished. What's the time? Is this the end of your meditation session? So you need to have a clock. And I want to know who has a clock, be it a phone or other clock, that you keep in front of you on the floor. So if yes, if you have it, then please raise your Zoom hand. Thiền sư lúc trước cũng đã còn nói là mình cần có một cái đồng hồ, hoặc là đồng hồ trên điện thoại cũng được, hoặc là một loại đồng hồ riêng để thiền cũng được, và mình để ở trên sàn nhà trước mặt mình nhưng mà để lệch sang một bên, và khi nào mình cần kiểm tra thời gian thì mình sẽ hơi hướng mắt về nhìn về phía cái đồng hồ đó để xem là cái thời gian dành cho người trung tính thứ nhất đã hết chưa, thời gian dành cho người trung tính thứ hai đã hết chưa, rồi thời thiền đã hết chưa. Thì bây giờ ai mà có cái đồng hồ đó ở trước mặt trên sàn nhà và trước mỗi thời thiền thì mình có thể giơ tay lên ạ. By the way, I missed Van Happy for her determination. Nãy sót mất chị Vân Happy, mời chị Vân Happy nói lại về quyết tâm của mình ạ. Vân thì Vân không có nói ra lời giống như mọi người, để trong đầu rồi mình có ý niệm thôi. Mọi người cũng nói cái ý nguyện của chị là gì? Cái ý nguyện trong tâm của chị là gì? Cái quyết tâm trong tâm của chị là gì? Mình quyết tâm mình thiền để dán cho đủ 6 tiếng thôi. Ví dụ như mình không, tức là mỗi thời thiền phải có một cái quyết tâm á, thì chị có cái quyết tâm đó hay không? Có hay không? Có chứ, cho đủ. Là gì ạ? Có quyết tâm đó là gì? Thì mình nói là mình sẽ thiền được 10 phút, rồi thiền được 15 phút vậy đó. Okay, I will meditate for. Chị có quyết tâm không?
Chị có cái câu quyết tâm không? Chị đọc nguyên văn cái câu đó nào, nếu có, còn không có thì là không có. Không, chỉ có ý thôi, chỉ có ý là thời gian cố thì được 10 phút với lại 15 phút, mình có ý gì đó. I just think that I will meditate for some times, for example, 10 minutes or 15 minutes. So I don't really make a determination sentence like everyone, but I just set the time. I just have an intention to meditate for a certain time. And do you think that I will be okay with that? Cô nghĩ là thiền sư có đồng ý với cái điều đó không hả cô? Vâng, chị nghĩ là thiền sư sẽ thấy điều đó ổn chứ? Quan trọng là kết quả của mình thôi chứ. I think the important thing is the result. No, actually, we don't care so much about the goal. We care about the method. It's the method that determines whether the goal is true or not. Không ạ, thực ra chúng ta không quan tâm đến mục tiêu đâu, chúng ta quan tâm đến phương pháp. Cái phương pháp mới là cái quyết định là mục tiêu có thành tựu được hay không. Okay. So, would you be comfortable taking up the full determination now, every meditation session? Bây giờ chị có thoải mái không nếu mỗi thời thiền chị đều sẽ phải có một cái quyết tâm rõ ràng ra trước mỗi thời thiền? Chị có thoải mái với điều đó không chị Vân? Được. Yes, I can. Okay. Very well. So, Con bây giờ con. So, Phạm Huệ doesn't have a meditation clock? Cô Phạm Huệ, cô không có đồng hồ thiền à? Thưa ngài là con sử dụng cái ứng dụng ở trên điện thoại ấy ạ. Nó là cái ứng dụng là tiếng chuông chánh niệm ạ. Thì ví dụ như là con thiền 30 phút thì con sẽ cài để cho nó 5 phút nó sẽ kêu một lần. 30 phút có nghĩa là nó kêu 6 lần ạ. Hoặc là đấy là từ lúc lúc trước là con trải tâm từ cho 5 người ạ. Còn sau này trải tâm từ cho các chúng sinh thì con chỉ cài là 30 phút một lần ấy, thì là hết thời kỳ nó sẽ kêu ạ. Okay. I don't use a clock, but I have an app on the phone. The app will ring the meditation bell. For example, if I meditate, I will, if I radiate loving kindness, then I will set so that the meditation bell rings every 5 minutes, or every 30 minutes. Yes, when it's done with the first person, then the bell's going to ring. But we don't want that, because sometimes you need to stay with a person longer than the 10 minutes, and you should not know that the 10 minutes is gone, because we want to know how long time that experience, that special experience with the person will stay without if you do not stop it. So we don't want that kind of ring. Nhưng mà chúng ta lại không muốn có cái tiếng chuông như vậy, tại vì là đôi khi mình sẽ có một cái kinh nghiệm, một cái trải nghiệm đặc biệt đối với một người nào đó, thì mình sẽ không dừng nó lại, và mình cũng không muốn để ý đến thời gian ở cái thời điểm đó, mà để mình muốn xem là cái trải nghiệm đặc biệt đó chẳng hạn nó sẽ kéo dài được bao lâu mà không bị ngắt ạ. Thì tạm thời cái lúc đó thì mình lại không muốn là có tiếng chuông như vậy. Also later, if I come to Vietnam and teach at a meditation retreat, then imagine that all of these people, they would be sitting there and meditating in peace, and suddenly your phone will start to ring. I think you will not be happy about that. Bây giờ giả sử trong tương lai tôi đến Việt Nam và tôi hướng dẫn một cái khóa thiền, thế rồi đại chúng đang ngồi thiền thì tự dưng cái tiếng chuông của chị nó kêu lên, thì chắc là chị sẽ không vui lắm đâu nhỉ? So it is better if you train yourself in being always silent in meditation. Before you start, during meditation, when at the moment of end, and after you end. The more silent you are, the better, the more happy life you will have in a meditation center, and when you meditate with many other people. Và tốt nhất là mình nên làm thế nào để huấn luyện bản thân mình có thể thiền một cách yên tĩnh nhất, càng yên tĩnh càng tốt, trước, trong và sau thời thiền, tại cái thời khắc kết thúc thời thiền và sau cả thời khắc kết thúc thời thiền. Tất cả nếu mà mình càng trật tự yên tĩnh được bao nhiêu thì
khi mà mình tham gia vào các cái trung tâm thiền chẳng hạn, mình thiền trong trung tâm thiền thì mọi người sẽ càng hoan hỉ bấy nhiêu. Sometimes when I travel, I also meditate on the airports and in other places. And if I had my clock like this with the alarm clock, then that could disturb the other people who are around me. So by being able to meditate silent, I can meditate wherever I go, be it a silent place or a noisy place. You know, if the place is too noisy, it's another problem because you will not hear the ring. So it's always good to rely on your eyes instead of your ears in meditation. Khi mà tôi phải di chuyển thì đôi khi tôi sẽ thiền ở sân bay hoặc là những nơi khác. Thế bây giờ tưởng tượng tôi mà có tiếng chuông thì chắc là nó sẽ phiền mọi người xung quanh lắm. Nếu mà mọi người đang yên lặng mà tự nhiên tiếng chuông rung. Mặt khác nếu mà mọi người mà lại đang ồn ào quá thì tôi cũng chẳng nghe thấy tiếng chuông. Cho nên là tốt nhất là mình sẽ thiền trong yên lặng ở bất cứ nơi nào. Nếu mà mình luyện tập được cái việc thiền trong yên lặng, mình có thể thiền được ở bất cứ đâu mà không cần phải phụ thuộc vào tiếng chuông nữa. Vì thế việc mà phụ thuộc tin cậy vào đôi mắt của mình trong cái việc thiền này thì vẫn tốt hơn là phụ thuộc vào cái tai đó. Okay. So would you be comfortable using your phone for just to keep your clock on and look at the clock whenever you think that you're supposed to change or finish? Bây giờ nếu mà mình chỉ dùng điện thoại để mở cái đồng hồ trên màn hình điện thoại ra và nhìn vào cái đồng hồ đó mỗi lần mà mình định đổi sang người khác hoặc là mình định kết thúc thời thiền ấy, mình nhìn đồng hồ thì bạn có thoải mái, bạn có thấy thoải mái với điều đó không? Dạ được ạ. Yes. Okay. Wooden Juk? Anh Trúc. Do you have meditation clock? Anh Trúc, anh có đồng hồ thiền không? Dạ bây giờ thì con chưa có dùng đồng hồ, con chỉ dùng điện thoại thôi, nhưng mà tắt hết wifi, tắt hết internet. Nhưng mà anh có dùng điện thoại trên đồng hồ đúng không? Anh có dùng đồng hồ trên điện thoại đúng không? Đúng, có. Nhưng mà tắt wifi hết. I use the clock of my phone and I turn off the wifi, the internet. So why didn't he raise his hand? Sao anh không giơ tay ạ? Là do lúc nãy ngài hỏi là có dùng đồng hồ hay không, do mình không có dùng đồng hồ mà mình dùng điện thoại. Ngài bảo không có trả lời. Đồng hồ trên điện thoại cũng được mà, ngài nói vậy mà anh. He misunderstood the question that the clock has to be a clock. Sorry? He misunderstood the question that the clock has to be the clock, but not a phone. No. I clearly said clock or phone, right? And then Vũ Như Hảo? Anh Vũ Như Hảo? Anh cũng dùng cái app như này, nhưng mà sư vừa giải thích cho nên là lần sau sẽ dùng cái đồng hồ. I also use the app, but thanks to your explanation, I will switch to the clock. So why doesn't he raise his Zoom hand? Because he used the app, like the meditation bell. He used an alarm clock for that. I know, but I call it alarm clock anyway, because imagine that you have 200 people meditating in one hall and all of them will use this bell. Can you imagine that? Yes, I cannot imagine that. Vâng. Cái anh có dùng cái app gì thì ngài cũng gọi là đồng hồ báo thức thôi, mà tưởng tượng một hội chúng 200 người đang thiền, mỗi người có một cái đồng hồ báo thức thì không tưởng tượng nổi. Do sao mình thiền có một mình, thành ra là cũng nghĩ là không phiền đến ai. Because I meditate alone, so I think I'm not disturbing anyone. Yes, definitely, but it's a bad habit, you know. So if you have the habit that allows you to meditate wherever you go, then it is free. So you do not have to worry, oh, now other people are meditating around me, what a pity, I cannot use my bell. Vâng, anh không phiền ai bây giờ thật, nhưng đó là một thói quen xấu, và nếu mà anh không có cái thói quen xấu này thì anh sẽ tự do, anh có thể đi bất cứ đâu và thiền mà không phải lo lắng gì là đang làm phiền người khác, mình sẽ được tự do. Also, if you bring up your family or your friend
or anyone else to come and meditate with you, then that could also disturb them. Rồi mình cũng có thể rủ mời những người trong gia đình rồi bạn bè đến để mình cùng thiền cùng nhau nữa. Thì lúc đấy anh lại có tiếng chuông thì nó cũng làm phiền mọi người. Yeah. Okay. All right. So I would like to ask everyone who raised their hand to show me their clock on in the video. Bây giờ mọi người nào mà đang giơ tay thì hãy chỉ cho ngài cái đồng hồ của mình giơ lên trước cái camera, màn hình camera. Mình giơ cái đồng hồ hoặc là cái điện thoại, cái gì mà mình dùng. Waiting for Jangvi. Okay. July. Đồng hồ của chị Yes. July. And to be is traveling. Cô Tư Vị. Oh no. Is that the clock you use during meditation? Cô Tư Vị ơi, cô dùng cái đồng hồ này luôn đó hả? Cô dùng đồng hồ này luôn lúc thời thiền hả cô Tư Vị ơi? Yes, she nodded her head. So wait, Ratana Jubao. Cô Tarana Diệu Bảo ạ. Yes, Đồng hồ. okay. Ngọc Nhu. Cô Ngọc Như. Okay. Yeah, that's fine. One Happy. Cô Vân Happy. Oh, One Happy is showing a big clock. So we have To Be, One Happy, Taman Hoa, and Tin Han. Cô Tịnh Hạnh ơi. Cô dùng điện thoại ấy. Cái điện thoại này cô đang họp Zoom luôn đúng không? Em không giơ được đúng không? Yeah. I'm using the phone on which on which I'm online now. Yes. And Chang Wu. Yes. At home, I use the clock on the wall. And outside, I use my phone. So I use my phone on Zoom now, so I can show you. Okay. So we had the three people. Do you remember who were they? To Be, Tam, An, Hoa, and someone was showing us their wall. What was that? Who was that? Mời cô Từ Bi I với see. cô. One Happy, yes. One Happy. Okay, so everyone else can please remove your hand. Mời mọi người hạ tay xuống. That's fine. So To Be, do you take this big clock and place it on the floor in front of you when you meditate? Cô Từ Bi ơi, cô có hạ cái đồng hồ to đó xuống rồi để dưới sàn nhà trước mặt mình khi mà mình ngồi thiền không cô Từ Bi? Cô Từ Bi ơi. Cô ơi, cô nghe được không? Cô bật cam lên đi. Cô bật cam lên đi cô. Cô bật mic lên đi. Cô có hạ cái đồng hồ đó xuống để trước mặt mình trên sàn nhà trước mỗi thầy thiền không? Dạ không, để trên đây. No, it is on the wall. Dạ, ý thiền sư muốn làm xuống. So how do you look at the clock during meditation? Yes. Để trên tường thì trong thời thiền mình nhìn nó kiểu gì cô? Con nhìn lên. I look up. No, you shouldn't do that. You need to have the clock down on the floor and see the clock. Because looking up is too much activity, and that can disturb your meditation. Tại có mấy cái nhỏ nhưng mà cô sử dụng cái này cho nó. Cô ơi, thiền sư nói là mình cần phải có cái đồng hồ ở trước mặt mình á, tại vì cái việc hành động nhìn lên nó bao gồm nhiều hành động quá, nó là nhiều hành động quá, nó có thể sẽ làm phiền cái thời thiền của mình cô. Ok, có thể cô lấy cái này. That's good. So will you use this clock from now on? Yes. Ok. Có thể cô sử dụng cái này. Okay, we need to reduce the activity of the eyes during meditation to the minimum. We do need to check the clock, but at the same time, it should not disturb our meditation at all or to the minimum.
Mình cần phải giảm cái hoạt động của mắt xuống mức tối thiểu ở trong thời thiền. Mình cũng cần phải nhìn đồng hồ, nhưng mà cái việc nhìn đồng hồ này thì nó phải giảm cái sự làm phiền đến thời thiền đến mức cao nhất. Yes. Okay, Taman. Yes. So now, Taman, how do you keep the clock in front of you on the floor? Cô Tâm An Hòa ơi, cô có gỡ cái đồng hồ to tướng đấy để xuống bàn, để xuống sàn nhà không? Dạ, cô để ở dưới dưới cái chỗ cô đường cô đi á, để ngay ở chỗ ngay đây lúc mà mình ngồi á, là mình để ở một cái góc nhỏ nhỏ ngay dưới đất á, để ở dưới đất á. Yes, I put it on the floor. Để ở dưới đường Okay. đi á, để Does the clock have a sweeping motion like this, or does it have tick, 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 tick like that Tức là motion? cái kim dây ấy nó đánh tích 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 từng giây, hay là nó trôi hay không? Nó có tích tích, nó làm cho mình hơi khó chịu, tại vì It has a tick tick sound, a little bit uncomfortable. cái đấy problem của mình là cái tích tích đấy nó Not fast, not fast. You đúng cái tích need tích to nó get a làm nó rất clock. là to. The tick tick sound is loudly. So what if you use your phone or whatever is this? Is this an iPad where you watch the video? Sao cô không dùng điện thoại hoặc iPad? Ngài bảo là tích tích như vậy là trượt rồi đấy ạ. Sao không dùng? What is that device? Cô đang online bằng cái gì đấy? Thiết bị gì? Cô có cái máy tính bảng. A tablet. It's a tablet. So I think there should be an app. If you go to App Store, you can search there, clock. You download clock, and that will show you big numbers, so you can easily see, and it doesn't make any sound. Với máy tính bảng mình có thể tải cái app tên là đồng hồ chẳng hạn ấy, thế xong nó có thể có con số rất là to ấy, đồng hồ mặt số thì to mà nó lại không ồn. Dạ. Yes. Vâng. Okay. Vâng. Dạ. Yes. The clock should not make any sound at all. The clock should be perfectly silent. Sometimes when I go to a meditation hall in different monasteries, and I hear there this tick, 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 then I go with my donors to a shop. We buy a clock with sweeping movement, and then we replace the clock secretly in the monastery, and then we keep the old clock either with the sayadaw or place it anywhere in the meditation hall with the batteries out. I think we actually take the batteries from the ticking clock and put it into the sweeping clock, so that we are sure that the ticking clock is not used anymore. But of course, we do not take it away; we keep it there. Về cái đồng hồ thiền thì nên yên tĩnh một cách hoàn hảo nhất, nó nên không có tiếng ồn. Khi mà nếu mà tôi đến một cái sảnh thiền ở một trung tâm thiền khác mà cái đồng hồ nó kêu tích tích, thì tôi sẽ cùng với thí chủ đến cửa hàng và kiếm một cái đồng hồ khác. Cái đồng hồ này thì mà tôi kiếm nó sẽ có cái kim dây trôi và không tạo ra tiếng ồn, và tôi bí mật thay thế cái đồng hồ, rồi tôi lấy pin của cái đồng hồ mà tích tích ấy, tôi lắp vào cái đồng hồ mới rồi tôi treo lên. Còn cái đồng hồ kia thì tôi treo lại chỗ khác, tức là tôi không thể lấy cái đồng hồ đó đi được, nhưng mà tôi bỏ pin ra như vậy để chắc chắn là mọi người không dùng nữa. Okay, so what about Van Happy? Van Happy, how do you use the clock? Do you keep it on the floor or on the wall? Chị Van Happy ơi, chị có để đồng hồ trên tường hay là dưới tràn nhà nhỉ? Không, bây giờ mình không cái đồng hồ đó khó tháo lắm, mỗi lần tháo mà mình mắc lên nó cực khổ. Tức là chị để nó trên tường đúng không? Đúng rồi. Và nhìn lên đúng không? Chính xác luôn rồi. It's very difficult to lower that clock, so I just look up. So what if you use this device? What is this device where you attend the meetings? Thế chị đang online bằng thiết bị gì vậy? Điện thoại. Smartphone. iPhone. It's an iPhone. So you can go to App Store and you can download clock app and then use it for meditation. What do you think about that?
Thế bây giờ chị có thể vào cái App Store rồi chị tải cái ứng dụng điện thoại về máy và dùng để thiền ấy, chị thấy thế thì sao ạ? Mình nghe không có rõ. Chị có thể vào App Store nhá, iPhone ấy, mình vào cái App Store ấy, xong mình tải cái ứng dụng đồng hồ về để mình dùng cái ứng dụng đó để thiền á. Thì chị thấy sao với cái đề xuất đó? Được, không vấn đề gì hết. Tại vì mình hạn chế dùng điện thoại mà. Với lại mình mắc một cái vấn đề như này Linh. Mỗi lần mình thiền mà mình cứ nhắm mắt lại như này rồi mình không nhìn đồng hồ, hay mình cứ hay bị quá giờ hoặc mình bị thiếu giờ kiểu vậy. Yes, I'm okay with downloading the app, but I have another problem that when I meditate, I close my eyes and I don't look at the clock. So I always over meditate. I will always cross the time limit. Thì mình cứ nhắm này thế sao mình hồi mình mở mắt ra đúng giờ sau lúc mà thiếu quá, lúc thì dư quá. I close my eyes, and when I open my eyes, if it's not the time, if time is not up yet, then I continue to meditate. But sometimes I cross over the time limit. So why do you close your eyes? Thế tại sao cô lại nhắm mắt nhỉ? Thì mình phải tình tâm, mình phải nhắm mắt, mình phải quan sát cơ của mình phải tập trung làm bên đây chứ mình đâu có tập trung nhìn cái đồng hồ đâu, thành ra nó bị quá giờ đấy. Because I have to concentrate when I observe the parts, the muscles, so I cannot look at the clock all the time. I have to close my eyes. But if you close your eyes, then it is no more meditating according to my instruction. Nhưng mà thiền mà nhắm mắt đâu có phải theo đúng hướng dẫn của thiền sư ạ? Ý là cái tâm của mình nó tập trung về cơ của mình, nó không tập trung tại cái điểm đồng hồ. Thế nhưng mà đôi mắt thực sự của chị là nhắm hay mở ạ? Nó hơi hờ. By closing my eyes, I mean my mind is fixed on, is concentrated on the muscles. But for my eyes, they are a little bit open. So if your eyes are a little bit open, then where do you what do they see? Where do you focus? Where do you direct the eyes when they are open? Thế nếu chị nói là chị mở mắt thì mắt chị lúc đó nhìn vào đâu ạ? Chị hướng cái mắt nhìn vào đâu ạ? Điểm nào ạ? Nhìn gần khoảng chừng 1 mét gần ở chỗ mình nhá. Nhưng mà nhiều khi mình hay tập trung phía bên đây quá, thành ra mình không có để ý tới giờ á, kiểu như mình không có để ý tới đồng hồ á. I look about 1 meters away from myself. The distance is 1 meters away from myself, but I focus too much on meditation, so I didn't pay attention to the time. Okay, so what if you kept the clock right next to you? You know, I mean, like in front and a little bit to the side, so that your eyesight just needs to little bit change the angle to see the clock, and then go back to the place in front of you. Thế nếu như mà chị thử là mình để một cái đồng hồ ở trước mặt nhưng mà hơi dịch sang bên một chút, có nghĩa là khi mà mắt mình muốn nhìn đồng hồ thì mắt mình nó chỉ hơi đổi cái góc một chút xíu thôi, chị thấy sao ạ? Chị ơi. Được nha. Vinh hiểu rồi. Yes. Mình sẽ chăm nhìn đồng hồ. I will look at the clock more often, Bante. You don't have to look at the clock more often. It's enough if you look at them one time at the moment when you finish your meditation. But you should not have them on the wall. You should have them in front of you, a little bit to the side. Không, ở đây không phải vấn đề là chị cần nhìn đồng hồ thường xuyên hơn đâu, kể cả là chị chỉ nhìn một lần vào cuối thời thiền cũng được. Nhưng mà cái vấn đề là chị cần có cái đồng hồ ở trước mặt mình chứ không phải là treo trên tường, nó phải ở trước mặt mình và hơi dịch sang một bên. Được không chị? Enough is one time to see them during, one time right at the end. You look at them more times when you get wrong, like you look at them, you think, 60 minutes is gone, but actually 50 minutes is gone. Okay, so then you look at them again, all right, 55 minutes is gone.
All right, not yet. So then you look at them again, and let's say 60 minutes is gone. So that is why you would look at them 3 times, look at the clock. But if you can know that 60 minutes is gone, and when it is not finished yet, then of course you do not look at the clock when you think that it's not finished yet. You look at the clock only at the moment when you want to check whether you are right that your time for meditation is finished. Nếu mà mình đã áng được thời gian như thế nào là 60 phút rồi thì thực ra mình không cần phải check. Cái vấn đề là mình không áng được thì mình phải nhìn, ví dụ mình tưởng là 60 phút trôi qua rồi, nhìn lên mới có 15 phút, tất nhiên mình phải thiền thêm nữa. Thế xong một lúc sau mình ngẩng lên thì là 55 phút trôi qua rồi thì mình sẽ áng được là mình cần phải thiền thêm 5 phút đó. Cái mục đích là để căn thời gian á. You can look at the clock maximum 1,000 times in a sitting, and minimum 1 time. Mục đích là để mình căn thời gian thôi. Nếu mà mình cảm thấy mình căn được rồi hoặc là còn lâu mới đến 60 phút thì mình cũng không cần phải nhìn. Tối đa mình có thể nhìn 1.000 lần một thời thiền, và tối thiểu mình có thể nhìn 1 lần một thời thiền, không vấn đề. Okay. Rõ chưa ạ? Vậy chắc là mình ngồi mình nhìn đồng hồ chứ không phải mình ngồi thiền nữa. So it sounds like looking at the clock, not meditating. Sitting for clock looking rather than meditating. Yeah, sometimes during meditation, if you're nervous, then you think, oh, certainly it's finished. And no, actually just 5 minutes is finished out of 60. And then another 5 minutes and another 5 minutes, and then 3 times every minute. Yes, sometimes meditation is not very successful. Sometimes meditation is very successful. Sometimes you start meditating and then you open your eyes one time. Wow, 60 minutes is gone. Exactly. And so that's different. Sitting from sitting is different. Mỗi thời thiền nó lại mỗi khác á chị. Có những cái thời thiền mà mình thấy rất là thành công. Mình vừa mới ngồi xuống thì đến lúc mà mình nhìn lên thì đã 1 giờ trôi qua rồi. Vèo một cái đã 1 giờ. Nhưng có những thời thiền mình tưởng lâu lắm rồi, mở ra mới có 5 phút. Nhìn ra mới có 5 phút. Lại mình lại ngồi thêm rất là lâu nữa, nhìn lên mới có 5 phút. Thậm chí là 1 phút mình nhìn 3 lần. Mỗi thời thiền nó mỗi khác như vậy. Đúng rồi. Cái lúc thì ngồi hoài mới ra được 10 phút. Ôi trời ơi. Sometimes I sit for, I thought hours, but when I look, it's only 10 minutes. So that's why you need to have the clock there. And if you see that the 60 minutes is not yet finished, then you continue sitting. That's why you look at the clock. If you see 60 minutes is finished, then okay, so you can finish your sitting. And if you see that you have exceeded it, then you need to be very careful. That should never happen. So we do not want to ever exceed the time that we determined for meditation. Đó là lý do mà mình cần phải có cái đồng hồ trước mặt đó. Nếu mà chưa đến 60 phút thì mình thiền tiếp. Còn mình nhìn lên mà 60 phút rồi thì là mình dừng lại. Nhưng mình hết sức cẩn thận, không bao giờ để vượt quá 60 phút. Không bao giờ mình thiền vượt quá cái thời gian mà mình quyết tâm ban đầu. If you exceed 1 minute, it is not bad, but it is not good as well. Nếu mà mình vượt quá 1 phút thì cũng không tệ, nhưng mà thực ra cũng không tốt. All right. So I remember one time I meditated in the Burmese airport, and I looked at the clock. So I had the determination, but I didn't know that the airplane will be leaving 20 minutes before the scheduled time. And I prepared the clock, I think, to finish like 10 minutes before the scheduled time. But I looked at the clock. I didn't use alarm clock. And now I heard, as I meditate, I heard the announcement. Now the airplane is leaving, and I'm still there sitting and I'm meditating and I don't care at all. So all of the Burmese airport had to wait for me until I finished meditation, because I was there in the waiting room, and everyone saw me. And this was in Myanmar. So this works in Myanmar. Maybe it would be different in Germany or in the Czech Republic. So all the airplane had to wait for me. Now imagine that I would not have that. Imagine that I would not check the clock and I would exceed 30 minutes or 60 minutes. Then I would miss the airplane indeed. Có một lần thì tôi ngồi thiền ở một cái sân bay ở Miến. Thì tôi nhìn đồng hồ và tôi có một sự quyết tâm là tôi sẽ thiền bao lâu đấy.
Và tôi đặt ra cái thời gian là tôi sẽ kết thúc cái thời thiền đó 10 phút trước giờ máy bay khởi hành. Thế nhưng tự nhiên họ lại đổi giờ, là họ lại bay sớm lên 20 phút trước giờ máy bay khởi hành. Thì trong lúc đang thiền tôi nghe thấy cái tiếng loa thông báo ấy ạ, là chuyến bay này đang đi đến đây đang khởi hành. Nhưng mà tôi không quan tâm, tôi vẫn tiếp tục ngồi thiền, bởi vì lúc đó tôi đã ở trong phòng chờ rồi, tôi đã vào trong phòng chờ rồi, tức là đã check in rồi đấy. Thì họ vẫn phải đợi tôi, họ đợi tôi thiền xong thì tôi mới lên. Mà đây là câu chuyện ở Myanmar thôi, ở Đức với ở Séc thì chắc là họ chẳng đợi đâu. Nhưng mà hãy tưởng tượng là nếu như mà tôi mà không nhìn đồng hồ thì tôi cứ thế tôi thiền mà tôi còn không buồn nhìn đồng hồ nữa, thì có khi là tôi còn thiền quá mất 30 phút nữa thì chắc chắn là tôi bị bỏ lại. Now I know about it. So now if I meditate at the airport, I make the double determination. So from now on for 60 minutes, or until they ask us to board the airport, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement. So I make the double determination in case if they call us before the scheduled time. Nhưng mà từ cái kinh nghiệm đó thì từ lần sau là tôi có một cái sự quyết tâm kép. Nếu mà tôi đang ở máy bay thì cái sự quyết tâm kép của tôi sẽ là từ nay trong vòng 60 phút hoặc là cho đến khi mà người ta yêu cầu lên máy bay thì tôi sẽ thiền trên các bó cơ và giải tâm từ mà không dịch chuyển. Thì tôi điều chỉnh thành cái quyết tâm kép để đề phòng trường hợp máy bay cất cánh sớm hơn. All right. So anyone has any questions about the determination or the clock? Có ai có câu hỏi gì về cái phần quyết tâm hoặc là cái đồng hồ không ạ? I see Nhung is raising her hand. Nhung. I have a question. I had a clock, but I forgot the time I start. Yeah, so I set the time. I start the determination. So how can I show it? Yeah. Yes, sometimes that can happen. That you start meditation time and either you do not look at the clock or you forget the time. Yes, that sometimes happens. And if that happens, then you need to assume which time you started. Nhưng có hỏi là đầu thời thiền mà quên không kiểm tra giờ thì thế nào, thì tôi nói đôi khi cũng có những vậy. Mình quên kiểm. Không phải, tức là em có đồng hồ ấy, nhưng mà em lại quên cái thời gian mà em bắt đầu á chị. Thì đó, quên không nhìn thời gian lúc đầu giờ. Không phải không nhìn đâu, tức là quên cái thời gian mà em bắt đầu. Quên. Tức là rồi, nhìn rồi nhưng mà mình kiểu như thất niệm, quên. Sao đó, Okay. Thì sư nói là lúc đó thì mình sẽ giả định, mình sẽ phải có một cái sự giả định là mình đã bắt đầu lúc mấy giờ, tức là áng chừng lại. Excuse me? I got it, Pante. Thank you. You understand? Yes. Yeah, you just choose the time that you feel is the most probable of your start, and then meditate. And then this is a lesson for you that next time you need to be more mindful. Và mình sẽ có một cái giả định, mình sẽ lựa chọn ra một cái khoảng thời gian nào mà mình áng có vẻ là sẽ là chính xác nhất cái lúc đó mình vừa mới bắt đầu thiền. Nhưng mà đây cũng là một bài học kinh nghiệm, lần sau thì mình phải chánh niệm hơn. Chị ơi, cô muốn hỏi một câu được không? Cô Tịnh Hạnh, Mây Tịnh Hạnh, câu hỏi đấy. Cô muốn hỏi là ví dụ như là cô ngồi hết 30 phút rồi nhưng mà cô vẫn thấy trong rất là thoải mái và vẫn muốn tiếp tục, và cô ngồi thêm 30 phút rồi 30 phút hết tiếp rồi cô lại cũng ngồi thêm cả tiếng nữa, có khi thời thiền ngồi thêm khoảng tiếng rưỡi thành 2 tiếng đồng hồ ngồi liền, như vậy thì có bị sao không, có ảnh hưởng gì không? She has a question. If the session at first is 30 minutes, but after 30 minutes she feels so comfortable, she sits for another 30 minutes, and after that next 30 minutes she still wants to sit more, so she extended another hour, so she sits 2 hours in a row. So would it be a problem? Yes, it would. If it is not included in the determination, then you would become slave of your mind. So you need to know what you want. If you determine 30 minutes,
and you want to meditate further 30 minutes, then the only way to do that is to renew your determination. So you would change your meditation posture to a secondary posture, and then you would return back to your primary posture, and then you would resume your meditation. Or if you're not sure how long time you want to sit, then in the beginning you make the determination, from now on I will meditate, for example, from now on I will meditate on loving kindness for 30 minutes, or I will, you can do it like this: from now on, for 30 minutes, I will meditate on muscles and radiate loving kindness without any movement, and I may extend afterwards. Mình không bao giờ được vượt qua cái thời gian mà mình đã đặt quyết tâm ban đầu, bởi vì nếu không thì mình là nô lệ của tâm trí mình. Mình quyết tâm một đằng mà mình lại không có khả năng làm theo quyết tâm đó thì mình là nô lệ của tâm trí mình. Mình có hai cách trong trường hợp của cô. Cách thứ nhất đó là mình sẽ làm mới lại thời thiền, tức là khi mà mình hết cái thời thiền mà mình đã quyết tâm ban đầu rồi á, mình hết cái thời lượng quyết tâm đó rồi, cô đổi chân về cái tư thế ngồi thứ cấp, sau đó cô lại đổi chân lại về cái tư thế ngồi thiền của cô, và cô lại có sự quyết tâm lại từ nay trong vòng bao nhiêu phút. Đó là cách thứ nhất. Và cách thứ hai đó là ngay từ đầu mình sẽ có sự quyết tâm, đó là ví dụ như là từ nay trong vòng 30 phút tôi sẽ thiền trên các bó cơ và giải tâm từ mà không di chuyển, và nếu muốn thì tôi sẽ, và có thể là tôi sẽ kéo dài thời thiền. Cảm ơn chị, cảm ơn Thiền sư. Thank you Bante. Chị Jessica, chị hỏi đi chị ơi, em lỡ tắt cái giơ tay của chị rồi. Chị hỏi đi, Jessica. Dear Bante, I have a question about can I do walking meditate for long distance? I suggest maximum 30 steps. If it is long, then you may lose you may lose your meditation, your mindfulness anchor. So when you arrive at the end and at the start of your meditation path, you need to check, am I mindful, am I not mindful? And if the path is too long, it may be more difficult. You will not have that much of check in the practice, in the session. Chị hỏi mình có thể đi thiền hành đường dài được không? Sư nói là quãng đường lý tưởng thì tối đa nên là 30 bước là dài nhất thôi, tại vì là ở mỗi cái khi mà mình đến cuối của cái đoạn đường á, thì mình sẽ phải dừng lại để check xem là tôi đang có chánh niệm hay tôi đang không có chánh niệm. Có quãng đường quá dài thì mình sẽ không check được như vậy. Thank you, Bante. I understand you. Okay. So thank you everyone for coming. We have interviews. We're a little bit late for that. May you be happy, may you be healthy, and may you soon attain the eternal bliss of Nibbana. Sadhu. And I think the interviews will happen right here, right? Yes. Yes, Bante. Okay. Nguyện chúc tất cả quý vị. So now everyone can leave this meeting to meditate. You can make use of your time, and we will keep just Taman Hoa Ratana Chu Bao Vietnam Chan Lan. And I think we cannot do more than that, because after 34 minutes I have a visitor. So maybe Taman Hoa Ratana Chu Bao Vietnam Chan Lan I think we can do. And the remaining 1, 2, 3, 4 people, if you could come tomorrow, if you could come at your 11 a.m., that would be good. Yes. So we would do that. Bây giờ thì mình sẽ, mọi người mà không có tên trong danh sách trình pháp thì xin mời rời khỏi phòng Zoom để lấy chỗ những người mà có tên thì mình sẽ trình pháp. Hôm nay chỉ có chị Tâm An Hòa, Ratana Diệu Bảo và Việt Nam Trần Lan trình kịp thôi, tại vì trong vòng 35 phút
thì thiền sư sẽ có một người đến thăm. Còn những cái vị còn lại mà trên danh sách Nhung dán đấy ạ, Nguyễn Hoa, Ngọc Như, Tịnh Hạnh và Julie thì ngày mai mọi người hãy vào lúc 11 giờ trưa nha. Dạ. Thì theo danh sách thì cô Tâm An Hòa sẽ trình pháp trước, nên là cô ta nhân Diệu bảo cô tới lúc 15 giờ 15 ha. Và chị Việt Nam Trần Lan là 15 giờ 30 ha. Ok, dạ. Nguyện chúc quý vị an vui, hạnh phúc và sớm thành tựu niết bàn ạ. Kính chúc